Con hỏi à, cố gắng lên. Mẹ về mẹ sẽ làm xe cho con để con đi nó đỡ mỏi nhá. Cố gắng lên con. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Ở đây mình có một bộ cầu. Đây là bộ cầu phanh đĩa dầu nhé. Hai bên là hai đĩa phanh cùng với hai theo dầu này. Kích thước là khoảng cách từ hai cái mép bắt bánh này vào này là 1 mét. Đây là bộ bánh của nó này. Đây là bộ bánh mình sẽ sử dụng này. Quả bánh này có thông số là 400/12. Mâm là mâm đúc rồi. Lốp thì là lốp có xăng. Cho đây là hai quả bánh nữa này.
Đây là một chiếc xe Jeep này, mình vừa mới hoàn thiện xong. Thì toàn bộ chiếc xe này đều sử dụng đồ mới hết nhá. 4 quả bánh này thì có thông số là 400/12 này. Đấy, vành nhôm đúc. Chiếc xe này thì có kích thước là rộng 1m1 và dài 2m2,5 m. Đây là hệ thống vô lăng này. Đây là ổ khóa này. Phía dưới này thì là hệ thống chân, đây là chân phanh này. Ở bên này là chân ga này. Đây, chân ga, chân phanh rất đẹp luôn. Bên đây là cần sang số này. Đây là cần sang số này. Còn đây là phanh tay này. Đó. Đây là cần sang số này. Đây là số 5 tiến 1 lùi này. Đấy, chiếc xe này sẽ có 5 số tiến và 1 số lùi. Ở đây là giờ phanh tay này. Đấy. Đây nhả phanh tay này. Đấy, kéo lên này. Đó. Đấy, lắp cabo có thể mở nó lên. Bên trong sẽ có bình xăng này, bình ắc quy đề này, bình dầu phanh này, hệ thống điện này, dưới đây cục máy này. Đây là lọc gió này. Đây, kia là bộ số 5 tiến 1 lùi này. Đây là bộ càng A này. Phía sau là cầu các đăng, cầu vi sai, phanh đĩa này. Đây này. Đấy, có heo dầu và phanh đĩa nhá, đĩa dầu nhá, phanh đĩa dầu này. Đấy, hệ thống phanh này.
Hệ thống giảm sóc này thì gồm có lò xo này, giảm chấn này. Để tất cả chào ở đây nào. Giơ tay chào, cả ba giơ tay chào nào. Hai bạn đi học về phải không nhỉ? Bạn học lớp nào? Con học lớp 1. Một gì? 1A3. Con gầy mấy cái răng? Bạn này học lớp mấy? Con học lớp mấy tuổi nhỉ? Con bảo con học lớp 3 tuổi à. Nhá,